Căng thẳng Mỹ-Trung được dự đoán sẽ gia tăng mạnh mẽ trong thời gian tới. Sau khi tờ Wall Street Journal đưa tin, các chuyên gia quân sự mới đây đã đề nghị quân đội Mỹ huấn luyện chung với Đài Loan để tăng khả năng chiến đấu. Thông tin này được đưa ra không lâu sau khi có tin lính Mỹ đã bí mật đến Đài Loan ít nhất 1 năm. Song song đó, Quốc hội Mỹ tiếp tục chỉ trích Trung Quốc lạm dụng nghị quyết 2758 chống lại Đài Loan. Không để Mỹ một mình trong cuộc chiến chống Trung Quốc bảo vệ Đài Loan, Chủ tịch Thượng viện Cộng hòa Séc cũng đã lên tiếng cam kết ủng hộ hòn đảo, coi đây là một nghĩa vụ của quốc gia. Liên quan đến căng thẳng Nga-Đức, hòn bất ném đi thì hòn chì ném lại. Sau phát ngôn của Bộ trưởng Quốc phòng Đức về khả năng răn đe hạt nhân của Nga, Moscow lập tức triệu tập tùy viên quân sự Đức để trao tận tay công hàm phản đối liên quan đến phát ngôn này. Tại châu Á, Ngoại trưởng Trung Quốc gặp phái đoàn của chính phủ Taliban tại Qatar. Malaysia cam kết phê chuẩn RCEP vào cuối năm 2021. Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình có thể không tham dự hội nghị COP26. Indonesia, Mỹ kêu gọi G20 lên kế hoạch tạo ra hệ thống phòng chống đại dịch. Nhật Bản viện trợ vaccine lần thứ 6 cho Đài Loan. Các thông tin đáng chú ý khác: Algeria ngừng cung cấp khí đốt cho Maroc. Facebook, YouTube đồng loạt gỡ video của Tổng thống Brazil Bolsonaro. Cận cảnh con tem bưu chính đầu tiên trên thế giới được bán đấu giá. Quý vị đang cùng theo dõi FBNC Thế giới hôm nay. Quang Huy xin được gửi lời chào đến với tất cả quý vị. Quý vị đang cùng theo dõi FBNC Thế giới hôm nay. Thưa quý vị, theo một báo cáo của Wall Street Journal mới đây thì các chuyên gia quân sự đã đề nghị các lực lượng vũ trang của Đài Loan huấn luyện với quân đội Mỹ và các quốc gia khác để cải thiện khả năng sẵn sàng chiến đấu. Vì theo các chuyên gia này, một trong những vấn đề cấp bách nhất đối với quân đội Đài Loan là thiếu sự chuẩn bị và tinh thần chiến đấu chưa thực sự mạnh mẽ. Theo tờ Wall Street Journal, một người đàn ông Đài Loan 26 tuổi nói với tờ báo này rằng trong 4 tháng huấn luyện quân sự, anh chủ yếu chỉ đi quét lá, dọn lót dự phòng và nhổ cỏ. Theo lời người đàn ông này, các hoạt động huấn luyện mà thiếu đi bắn súng thì đều vô nghĩa. Tuy nhiên, anh cho rằng mình không phải là dâu tây, một thuật ngữ dùng để ám chỉ những thanh niên yếu đuối hoặc hư hỏng, những người không thể chịu được áp lực khi ở trong quân đội. Người đàn ông này nhấn mạnh anh sẵn sàng phục vụ trong quân đội, nhưng cho rằng Đài Loan không có cơ hội chiến thắng trong cuộc xung đột với Trung Quốc. Wall Street Journal dẫn lời các binh sĩ Đài Loan khác cho biết họ lo lắng về chất lượng huấn luyện và khả năng sẵn sàng chiến đấu. Một người đàn ông khác trong số đó nói rằng anh ta không phải làm gì trong quá trình huấn luyện, thậm chí là chỉ cần xem phim chiến tranh của Mỹ. Một người khác nói rằng anh dành phần lớn thời gian để đọc và vẽ tranh vì anh cảm thấy không có gì phải lo lắng. Các cuộc thăm dò dư luận và phỏng vấn cho thấy nhiều người Đài Loan mong đợi Mỹ sẽ can thiệp và giúp đỡ khi một cuộc khủng hoảng nghiêm trọng xuất hiện. Ông Grant Newsom, cựu đại tá thủy quân lục chiến Mỹ đã đến Đài Loan vào năm 2019 để đánh giá khả năng quốc phòng và cho biết hòn đảo có một đội ngũ quân đội được đào tạo bài bản và các sĩ quan giỏi sẵn sàng ra trận. Các chuyên gia quân sự khác nói rằng Đài Loan có một số phi công và sĩ quan giỏi nhất thế giới. Tuy nhiên, tờ Wall Street Journal cho biết quân đội Đài Loan thiếu kinh phí và hệ thống dự bị của họ đang hỗn loạn. Do đó, quân đội cần tăng lương và huấn luyện chung với Mỹ và đồng minh. Đài Loan từng thừa nhận quân đội đang có những điểm yếu là khả năng sẵn sàng chiến đấu chưa thực sự cao và chính quyền hòn đảo đang nỗ lực để giải quyết vấn đề này. Một số nhà phân tích quân sự gợi ý rằng Đài Loan thực hiện một hệ thống nghĩa vụ quân sự tương tự như của Israel, trong đó đàn ông Israel phải phục vụ trong 2 năm rưỡi và phụ nữ là 2 năm. Họ chỉ ra rằng dân số Israel chưa bằng một nửa Đài Loan, nhưng ngân sách quốc phòng hàng năm của nước này gấp khoảng 1,7 lần so với hòn đảo. Đài Loan bắt buộc nhập ngũ từ năm 1951 đến năm 1981, tất cả binh lính phải thực hiện nghĩa vụ quân sự trong 2 năm. Trong 27 năm tiếp theo, thời gian phục vụ giảm xuống còn 1 năm. Vào năm 2013, thời gian bắt buộc dành cho nam giới sinh sau năm 1994 đã được rút ngắn xuống còn 4 tháng. Hôm thứ Hai ngày 25 tháng 10, các thành viên của Thượng viện và Hạ viện Mỹ đã đưa ra tuyên bố phản đối việc Bắc Kinh giải thích một cách độc đoán liên quan đến nghị quyết 2758 của Liên Hiệp Quốc nhằm phân biệt đối xử chống lại Đài Loan. 25 tháng 10 là ngày đánh dấu kỷ niệm 50 năm Liên Hiệp Quốc thông qua nghị quyết 2758, trong đó công nhận Bắc Kinh là đại diện duy nhất của Trung Quốc, đồng nghĩa với việc Đài Loan bị loại khỏi cơ quan quốc tế này. Trong một tuyên bố, Chủ tịch Ủy ban Đối ngoại Thượng viện Mỹ Bob Menendez và Thượng nghị sĩ Jim Inhofe đã chỉ trích Trung Quốc vì đã lạm dụng nghị quyết để làm suy yếu vị thế quốc tế của Đài Loan.
Trong tuyên bố chung, hai thượng nghị sĩ này cho biết lễ kỷ niệm nên được xem là một bước ngoặt để sửa chữa sai lầm về việc gạt Đài Loan ra ngoài lề thế giới. Đồng thời, tuyên bố cũng cho biết Trung Quốc không được phép lật lại lịch sử và cô lập Đài Loan. Các thượng nghị sĩ đã liệt kê ra những đóng góp của Đài Loan đối với thế giới, kêu gọi Mỹ và các đối tác cùng chí hướng làm nhiều hơn nữa để ủng hộ nền dân chủ. Trong một tuyên bố khác được đưa ra cùng ngày, Chủ tịch Ủy ban Đối ngoại Hạ viện Mỹ Michael McCaul nhấn mạnh nghị quyết không chỉ ra Đài Loan là một phần của Trung Quốc, cũng không đề cập đến chủ quyền của Đài Loan. Ông nói Trung Quốc đang bóp méo nghị quyết, cố tình hủy hoại nền dân chủ Đài Loan để sáp nhập hòn đảo làm lãnh thổ của mình. Ông kêu gọi các nền dân chủ khác cũng bác bỏ những tuyên bố sai trái và dối trá này. Thông tin kế tiếp, trong một cuộc phỏng vấn với Hiệp hội Phát thanh Truyền hình Nhật Bản NHK vào hôm thứ Hai ngày 25 tháng 10, Chủ tịch Thượng viện Cộng hòa Séc Milos Vystrčil cũng đã cam kết ủng hộ Đài Loan bất chấp áp lực từ Trung Quốc. Thậm chí thì ông Vystrčil còn cho rằng đây là nghĩa vụ của Cộng hòa Séc. Liên quan đến những tuyên bố của Trung Quốc nhằm phản đối chuyến thăm châu Âu của người đứng đầu cơ quan ngoại giao Đài Loan Ngô Chiêu Tiếp, Chủ tịch Thượng viện Séc Milos Vystrčil cho biết rất đáng tiếc, nhưng chuyến đi không vi phạm bất kỳ chính sách nào. Ông cho biết quốc gia Trung Âu tôn trọng tự do và dân chủ, và việc mời ông Ngô là thể hiện cam kết của họ đối với các giá trị này. Bên cạnh đó, ông Vystrčil cũng cam kết ủng hộ Đài Loan bất chấp áp lực từ Trung Quốc, vì ông cho rằng đây là nghĩa vụ của Séc. Ông Ngô khởi hành từ Đài Loan vào ngày 23 tháng 10 đến thăm Slovakia và Cộng hòa Séc. Vào ngày 31 tháng 10, ông sẽ có bài phát biểu tại lễ khai mạc Diễn đàn Đài Loan do Tổ chức Tư vấn Globsec của Slovakia tổ chức. Sau đó, ông sẽ đến Cộng hòa Séc để nhận huy chương từ ông Vystrčil, gặp gỡ thị trưởng Praha Zdeněk Grip và tham gia các hoạt động do các tổ chức tư vấn địa phương tổ chức. Năm ngoái, ông Vystrčil đã dẫn đầu một phái đoàn đến thăm Đài Loan và có cơ hội gặp gỡ với nhà lãnh đạo Thái Anh Văn. Vào ngày 25 tháng 10 vừa qua, Bộ Quốc phòng Nga thông báo triệu tập tùy viên quân sự Đức và trao công hàm phản đối liên quan đến phát ngôn của Bộ trưởng Quốc phòng Đức Annegret Kramp-Karrenbauer về khả năng răn đe hạt nhân của Nga. Thông cáo nêu rõ rằng tùy viên quốc phòng của Đại sứ quán Đức tại Nga đã được triệu tập đến Tổng cục Hợp tác Quân sự Quốc tế thuộc Bộ Quốc phòng Nga về phát ngôn của bà Kramp-Karrenbauer. Phía Nga cho rằng các phát ngôn như vậy sẽ làm gia tăng căng thẳng ở châu Âu và không có lợi gì cho nỗ lực bình thường hóa quan hệ. Trước đó, Bộ trưởng Kramp-Karrenbauer khi được hỏi về các kịch bản của NATO trong việc kiềm chế Nga ở khu vực biển Baltic và Biển Đen, bao gồm cả việc sử dụng vũ khí hạt nhân, bà phát biểu rằng cần phải nói rõ với Moscow rằng các nước phương Tây cũng sẵn sàng sử dụng các phương tiện như thế. Đáp lại quyết định này của Đức, Bộ trưởng Quốc phòng Nga Sergei Shoigu cũng đã lưu ý rằng Berlin nên biết rõ những lời kêu gọi lôi kéo lực lượng tới biên giới Nga sẽ kết thúc như thế nào. Các vấn đề an ninh chung ở châu Âu không nên ảnh hưởng đến lợi ích của Nga. Theo thông cáo mới nhất của Bộ Ngoại giao Trung Quốc, Ngoại trưởng Vương Nghị đã thăm Qatar trong hai ngày 25 và 26 tháng 10 theo lời mời của Phó Thủ tướng kiêm Bộ trưởng Ngoại giao Qatar Sheikh Mohammed. Trong thời gian ở Doha, thì ông cũng đã gặp phái đoàn của chính phủ lâm thời Taliban tại Afghanistan. Ngoại trưởng Vương Nghị mới đây đã có cuộc gặp với ông Ghani Barada, quyền Phó Thủ tướng chính phủ lâm thời Taliban tại Afghanistan, tại thủ đô Doha của Qatar. Đây là cuộc gặp cấp cao đầu tiên giữa Trung Quốc và Taliban kể từ khi lực lượng này lên nắm quyền ở Kabul. Tại cuộc gặp, ông Vương Nghị cho rằng Afghanistan hiện đang ở giai đoạn then chốt của việc chuyển đổi từ hỗn loạn sang quản trị, đứng trước cơ hội lịch sử để thực sự làm chủ vận mệnh của mình, thực hiện việc thúc đẩy quá trình tái thiết đất nước, đồng thời đối mặt với 4 thách thức về nhân đạo, kinh tế, chống khủng bố và quản trị. Để vượt qua được những thử thách này, cần có sự chia sẻ và hỗ trợ nhiều hơn từ cộng đồng quốc tế. Do vậy, ông kêu gọi chính quyền Taliban ở Afghanistan thể hiện sự cởi mở, bao dung hơn nữa, đoàn kết các dân tộc và phe phái ở quốc gia này để tái thiết hòa bình, bảo vệ thiết thực quyền và lợi ích của phụ nữ và trẻ em. Ông cũng kêu gọi Taliban theo đuổi chính sách thân thiện với các nước láng giềng, xây dựng một đất nước hiện đại, phù hợp với mong muốn của người dân và xu thế thời đại. Về phần mình, ông Barada cho rằng tình hình hiện tại ở Afghanistan đang được kiểm soát và cải thiện, chính quyền các cấp đang dần được thành lập, các sắc lệnh của chính phủ cũng được thực thi hiệu quả và đang nỗ lực đáp ứng nhu cầu của người dân. Vào thứ Ba ngày 26 tháng 10, Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN đã bắt đầu hội nghị thượng đỉnh thường niên mà không có nhà lãnh đạo quân sự Myanmar Min Aung Hlaing, người đã lật đổ chính phủ dân sự vào ngày 1 tháng 2. Đây là một trường hợp loại trừ quyền tham gia hiếm hoi đối với sự kiện này. Vào cuối ngày 25 tháng 10, Bộ Ngoại giao Myanmar cho biết họ không đến dự hội nghị thượng đỉnh Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN sau khi khối này nói rằng chỉ huy quân đội của Myanmar không được tham dự vì nghi ngờ cam kết của chính phủ trong việc xoa dịu khủng hoảng trong nước.
Ngày khai mạc hôm thứ Ba vừa qua bao gồm 3 cuộc họp riêng biệt giữa các nhà lãnh đạo ASEAN và đại diện của Mỹ, Trung Quốc và Hàn Quốc. Tổng thống Joe Biden sẽ dẫn đầu phái đoàn Mỹ tham dự hội nghị thượng đỉnh ASEAN-Mỹ, Đại sứ quán Mỹ tại Brunei cho biết. Hiện nay, ASEAN gồm có 10 thành viên Brunei, Campuchia, Indonesia, Lào, Malaysia, Myanmar, Philippines, Singapore, Thái Lan và Việt Nam. Cũng vào ngày 26 tháng 10, Thủ tướng Malaysia Ismail Sabri Yaakob cũng đã cho biết tại hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 39, Malaysia khẳng định cam kết mạnh mẽ về việc sẽ phê chuẩn Hiệp định Đối tác Kinh tế Toàn diện khu vực RCEP trong năm 2021. Thủ tướng Malaysia Ismail Sabri Yaakob mới đây cho biết trên Twitter rằng Malaysia cam kết về việc sẽ phê chuẩn Hiệp định Đối tác Kinh tế Toàn diện khu vực RCEP trong năm 2021. Đồng thời, Bộ trưởng cấp cao kiêm Bộ trưởng Thương mại và Công nghiệp Quốc tế Malaysia MITI Azmin Ali cho biết RCEP là hiệp định tự do thương mại lớn nhất thế giới. Ông Azmin Ali nhấn mạnh việc phê chuẩn RCEP sẽ giúp các doanh nghiệp Malaysia tiếp cận thị trường rộng lớn tại 15 quốc gia với 2,2 tỷ khách hàng và đóng góp tới 1/3 tổng sản phẩm quốc nội GDP toàn cầu. Cũng theo ông Azmin, nếu Malaysia trì hoãn việc phê chuẩn, quốc gia này sẽ bị tụt hậu trong việc hưởng các lợi ích và đối xử ưu đãi như trong hiệp định. Một tin buồn thưa quý vị, vào ngày 26 tháng 10, cựu Tổng thống Hàn Quốc Roh Tae-woo đã qua đời ở tuổi 88. Ông là cựu tướng quân đội, nắm quyền lãnh đạo Hàn Quốc từ năm 1988 đến năm 1993. Ông Roh cũng đã thắng cử trong nhiệm kỳ đầu tiên áp dụng bỏ phiếu dân chủ ở Hàn Quốc. Ông là thân tín của người tiền nhiệm Chun Doo-hwan và cũng là người được ông Chun chọn kế nhiệm. Năm 1995, hai ông bị bắt vì cáo buộc nhận hối lộ hàng trăm triệu đô la Mỹ từ giới doanh nhân trong lúc tại chức. Ông Roh Tae-woo bị kết án với 2 tội danh phản quốc và nhận hối lộ trong cùng phiên tòa xét xử đối với ông Chun Doo-hwan. Cựu Tổng thống Roh ban đầu bị kết án tù chung thân, nhưng sau đó đã được giảm xuống còn 17 năm tù. Cả hai cựu Tổng thống này nhận được lệnh ân xá cùng một ngày và được trả tự do vào năm 1997. Thưa quý vị, đến nay đã có hơn 120 lãnh đạo trên thế giới dự kiến sẽ tham gia hội nghị lần thứ 26, các bên tham gia về Công ước Khung của Liên Hiệp Quốc về biến đổi khí hậu COP26. Đây là hội nghị khí hậu lớn nhất thế giới kể từ sau khi hội nghị tại Paris năm 2015 diễn ra. Tuy nhiên, theo Reuters, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình có thể sẽ không tham gia sự kiện này. Hội nghị thượng đỉnh khí hậu của Liên Hiệp Quốc COP26 sẽ khai mạc vào ngày 31 tháng 10 tại thành phố Glasgow, Scotland. COP26 sẽ thiếu vắng các nguyên thủ của nhiều nước, đóng vai trò lớn trong việc phát thải carbon. Tổng thống Nga Vladimir Putin và Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình sẽ không tham dự COP26. Việc thiếu vắng các lãnh đạo cấp cao từ hai cường quốc này được xem là giảm đáng kể cơ hội đạt được một thỏa thuận mang tính đột phá tại COP26. Phản ứng trước thông tin này, Cố vấn An ninh Quốc gia Mỹ Jake Sullivan tuyên bố ông Tập Cận Bình không tham dự hội nghị. Ông ấy nhất định không rời khỏi Trung Quốc trong cả năm nay để gặp bất cứ lãnh đạo nào. Tất nhiên đó là lựa chọn của ông ấy. Mặc dù Tổng thống Joe Biden đã nhấn mạnh rằng việc gặp mặt trực tiếp với ông Tập là quan trọng. Mặc dù vậy, ông Sullivan cho biết Nhà Trắng vẫn sẽ cố gắng sắp xếp cuộc gặp giữa ông Tập và ông Biden theo bất kỳ hình thức nào có thể vào cuối năm nay. Thủ tướng Morrison đang chịu áp lực trên toàn cầu phải đưa thêm hành động nhằm cắt giảm khí thải carbon trong hoạt động sản xuất ở Úc, nước có lượng khí thải trên đầu người cao bậc nhất thế giới. Hiện nay, Úc vẫn chưa dựa nhiều vào khai thác mỏ như các quặng sắt, thép và than đá. Vì vậy, trong một thời gian dài, chính phủ đã ngần ngại đưa ra các mục tiêu cắt giảm vì lo sợ làm ảnh hưởng đến sự tăng trưởng. Tuy nhiên, trước thềm hội nghị COP26 sắp diễn ra tại Glasgow của Scotland, nhiều tiếng nói nội bộ yêu cầu chính phủ phải mạnh tay hơn nữa, đặc biệt là đẩy mạnh phát triển năng lượng tái tạo, năng lượng xanh và năng lượng thân thiện với môi trường. Các nhà khoa học cho biết, Úc có bờ biển dài, chỉ riêng năng lượng gió cũng không thể khai thác hết, nên một nhu cầu tất yếu là phải giảm dần sự phụ thuộc vào than. Ngoài ra, kỳ bầu cử tháng 5 năm 2022 đang đến gần, một số bộ phận không nhỏ cử tri đang không hài lòng với chính sách môi trường của chính phủ. Theo các cuộc thăm dò, kỳ bầu cử này sẽ là cuộc đua rất xít sao giữa đảng của Thủ tướng Scott Morrison và các đảng đối lập. Cùng ngày, Mỹ và Indonesia đã kêu gọi khởi động một diễn đàn để chuẩn bị cho các đại dịch trong tương lai, kêu gọi các thành viên của nhóm 20 nền kinh tế hàng đầu thế giới G20 nắm bắt cơ hội trong tháng này để lên kế hoạch cho một hệ thống ứng phó quốc tế.
Trong một tuyên bố chung, Bộ trưởng Tài chính Mỹ Janet Yellen và Bộ trưởng Tài chính Indonesia Sri Mulyani Indrawati cho biết trong một diễn đàn dành cho các bộ trưởng y tế và tài chính tại Hội nghị thượng đỉnh G20 ở Rome rằng sau COVID-19 sẽ có những đại dịch khác và đó là các thách thức không nhỏ đối với các nhà lãnh đạo thế giới. Bà nói chúng ta phải thực hiện vai trò lãnh đạo với một quyết tâm hành động mạnh mẽ, mặc dù đã tự mình giải quyết những hậu quả nghiêm trọng mà đại dịch gây ra, thậm chí là hậu quả của COVID-19. Đến giờ vẫn chưa thể kết thúc và cũng không biết khi nào mới kết thúc. Thế nhưng, chúng ta vẫn phải đối mặt với một thực tế khắc nghiệt rằng COVID-19 không phải đại dịch cuối cùng. Theo Reuters, COVID-19 đã giết chết 5,2 triệu người trên toàn thế giới và lây nhiễm cho 244 triệu người. Mỹ và Indonesia, những quốc gia có dân số tương tự, là hai quốc gia bị ảnh hưởng nhiều nhất trong khu vực tương ứng. Cũng theo tuyên bố chung, đại dịch đã bộc lộ rõ sự thiếu chuẩn bị của nhiều quốc gia và sự thiếu phối hợp quốc tế. Do đó, hai nước này đề xuất thế giới nên có các cơ chế toàn cầu để phát hiện, phòng ngừa và chia sẻ thông tin để hỗ trợ Tổ chức Y tế Thế giới chống lại các đại dịch sắp tới. Chuyển sang một số thông tin về đại dịch, vào ngày 26 tháng 10 vừa qua, Nhật Bản đã công bố lần tài trợ vaccine AstraZeneca cho Đài Loan với 300.000 liều đã đến hòn đảo vào thứ Tư, ngày 27 tháng 10. Cơ quan Ngoại giao Đài Loan MOFA bày tỏ lòng biết ơn đối với Nhật Bản, cho biết Tokyo đã tài trợ cho hòn đảo hơn 4,2 triệu liều vaccine. Theo CNA, Bộ trưởng Ngoại giao Nhật Bản Motegi Toshimitsu mới đây thông báo nước này đã tài trợ thêm 300.000 liều vaccine AstraZeneca cho Đài Loan, nâng tổng số liều vaccine mà nước này tài trợ cho hòn đảo là 4,2 triệu liều. Trong khi Nhật Bản và Mỹ là hai nước gửi nhiều vaccine nhất cho Đài Loan, thì Cộng hòa Séc, Slovakia, Litva và Ba Lan cũng đã gửi vaccine cho Đài Loan. Đáp lại, Đài Bắc cũng viện trợ khẩu trang, quần áo bảo hộ và thiết bị y tế cho một số quốc gia, trong đó có Nhật Bản. Mới đây, ông Lu Zhaohui, Chủ tịch Cơ quan Hợp tác Phát triển Quốc tế Trung Quốc cho biết nước này đã cung cấp hơn 1,5 tỷ liều vaccine COVID-19 cho thế giới kể từ khi đại dịch bùng phát trên toàn thế giới. Theo ông Lu Zhaohui, Chủ tịch Cơ quan Hợp tác Phát triển Quốc tế Trung Quốc, thế giới đang phải đối mặt với những thách thức nghiêm trọng do những ảnh hưởng của đại dịch, kiềm hãm sự phục hồi kinh tế thế giới, trong khi Trung Quốc đã đạt được những thành tựu kinh tế và chống đại dịch với các biện pháp ngăn chặn hiệu quả. Kể từ khi nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa được thành lập, nước này đã cung cấp cho các nước trên thế giới viện trợ nhân đạo khẩn cấp có thời hạn dài nhất và phạm vi bảo hiểm rộng nhất. Năm ngoái, Trung Quốc đã tặng một số lượng lớn các vật tư chống dịch, bao gồm quần áo bảo hộ, khẩu trang và máy thở cho 150 quốc gia và 13 tổ chức quốc tế. Từ đầu năm nay, chúng tôi đã cung cấp 1,5 tỷ liều vaccine COVID-19 cho 106 quốc gia và các tổ chức quốc tế khác. Không chỉ là vật tư chống dịch, kể từ năm 1949, Trung Quốc đã viện trợ quốc tế trong nhiều lĩnh vực khác nhau, bao gồm việc xây dựng đường sắt Tanzania-Zambia, xa lộ Karakoram, lúa lai và Rungao, một loại cỏ rất có giá trị. Kính thưa quý vị, mối quan hệ giữa Algeria và Maroc tiếp tục có chiều hướng xấu đi. Trong một tuyên bố mới đây, giới chức Algeria cho biết sẽ ngừng cung cấp khí đốt tự nhiên cho Maroc kể từ đầu tháng sau. Một số nguồn thạo tin tiết lộ từ ngày 1 tháng 11, Algeria sẽ không còn cung cấp khí đốt cho Maroc thông qua đường ống Maghreb-EU. Đường ống này nằm dưới đáy biển Medgaz với công suất hàng năm khoảng 8 mét khối, nối Algeria và Tây Ban Nha. Trong một động thái mới đây, chính phủ Algeria cũng xác nhận không gia hạn thêm thỏa thuận cung cấp khí đốt với Maroc. Phía Maroc cho biết đang thảo luận với Tây Ban Nha về khả năng đảo ngược dòng chảy của một đường ống khí đốt trong trường hợp Algeria không gia hạn thỏa thuận cung cấp. Trước đó, hồi tháng 8 năm 2021, Algeria từng đề cập đến việc ngừng xuất khẩu 1 tỷ mét khối khí đốt tự nhiên sang Maroc. Vào tháng 10, lượng khí đốt này được sử dụng để sản xuất khoảng 10% điện năng của Maroc. Vào ngày 26 tháng 10 vừa qua, Bộ Ngoại giao Nhật Bản cho biết chính phủ nước này đã quyết định viện trợ khẩn cấp không hoàn lại 65 triệu đô la Mỹ cho Afghanistan và các nước láng giềng, những nơi đang có nhu cầu hỗ trợ nhân đạo ngày càng tăng. Bộ Ngoại giao Nhật Bản mới đây thông báo chính phủ nước này đã viện trợ khẩn cấp không hoàn lại 65 triệu đô la Mỹ cho Afghanistan và các nước lân cận gồm Pakistan, Iran, Tajikistan, Uzbekistan thông qua 7 tổ chức quốc tế nhằm hỗ trợ nhân đạo cho người dân các nước này về nơi ở, y tế, thực phẩm, nước uống, nông nghiệp, giáo dục. Cụ thể, Afghanistan sẽ nhận được 21,4 triệu đô la Mỹ thông qua chương trình lương thực thế giới của Liên Hiệp Quốc WFP. 15,7 triệu đô la Mỹ thông qua Quỹ Nhi đồng Liên Hiệp Quốc UNICEF, 12,9 triệu đô la Mỹ thông qua Ủy ban Chữ thập đỏ quốc tế ICRC,
3 triệu đô la Mỹ thông qua chương trình phát triển Liên Hợp Quốc UNDP, 2,7 triệu đô la Mỹ thông qua Cao ủy Liên Hiệp Quốc về người tị nạn UNHCR, 2 triệu đô la Mỹ thông qua Tổ chức Di cư Quốc tế và 300.000 đô la Mỹ thông qua Văn phòng điều phối các vấn đề nhân đạo của Liên Hiệp Quốc OCHA. Trong khi đó, Pakistan nhận được 2,1 triệu đô la Mỹ thông qua UNHCR và 1,4 triệu đô la Mỹ thông qua UNICEF. Iran nhận được 2,6 triệu đô la Mỹ thông qua UNHCR. Tajikistan nhận được 700.000 đô la Mỹ thông qua UNHCR và Uzbekistan nhận được 200.000 đô la Mỹ thông qua UNICEF. Bên cạnh việc cung cấp các khoản viện trợ khẩn cấp, chính phủ nước này sẽ đóng vai trò tích cực trong việc đảm bảo ổn định tại khu vực này. Quý vị thân mến, một video của Tổng thống Brazil Jair Bolsonaro mới đây đã bị gỡ bỏ khỏi nền tảng của Facebook và YouTube vì chứa thông tin sai lệch về vaccine ngừa Covid-19. Hai gã khổng lồ công nghệ Mỹ gồm Facebook và YouTube đã thẳng tay xóa video lan truyền thông tin vaccine ngừa Covid-19 gây bệnh S của Tổng thống Brazil Jair Bolsonaro. Trong một tuyên bố, Facebook cho biết các chính sách của chúng tôi không cho phép các nội dung liên quan đến việc vaccine ngừa Covid-19 giết chết hoặc gây hại nghiêm trọng cho con người. YouTube cũng nêu rõ chúng tôi đã xóa một video trên kênh của ông Bolsonaro vì vi phạm các tiêu chuẩn thông tin liên quan đến đại dịch Covid-19. Ngoài việc dỡ bỏ video, YouTube còn chặn Tổng thống Brazil đăng tải nội dung mới lên nền tảng này trong một tuần. Theo một chương trình phòng chống HIV/AIDS của Liên Hợp Quốc, vaccine COVID-19 đã được phê duyệt là an toàn cho hầu hết mọi người, bao gồm cả những người đang sống chung với HIV, loại virus gây ra hội chứng suy giảm miễn dịch mắc phải được gọi là S. Văn phòng của ông Bolsonaro hiện chưa đưa ra bình luận nào về vấn đề này. Vừa qua, Facebook cũng đã công bố kết quả kinh doanh quý 3 năm 2021, trong đó gã khổng lồ mạng xã hội này thu lãi hơn 9 tỷ đô la Mỹ, tăng 17% so với quý trước đó, và số người sử dụng mạng xã hội này đã lên tới 2,91 tỷ người. Thông tin này được công bố vài giờ sau khi cựu giám đốc của Facebook, bà Frances Haugen, tiết lộ các thông tin cáo buộc gã khổng lồ mạng truyền thông xã hội liên tục ưu tiên lợi nhuận hơn là lợi ích công cộng. Và theo đó, thì bà Frances Haugen cũng đã tung ra hàng chục nghìn trang tài liệu và nghiên cứu nội bộ liên quan đến Facebook, trong đó đã cáo buộc công ty này truyền bá sự căm thù, bạo lực, thông tin sai lệch và đã cố gắng che giấu bằng chứng đó. Bên cạnh đó, thì Facebook cũng cho biết sẽ công bố kết quả tài chính của các phòng thí nghiệm thực tế ảo và thực tế tăng cường như là một mảng hoạt động riêng biệt. Đây là lĩnh vực mà Facebook đầu tư hàng tỷ đô la Mỹ cho tham vọng phát triển Metaverse, thực tế ảo. Giám đốc tài chính của Facebook David Wagner cũng đã cho biết hãng dự kiến khoản đầu tư vào đơn vị chế tạo và kinh doanh phần cứng Facebook Reality Labs sẽ khiến tổng lợi nhuận kinh doanh năm 2021 giảm gần 10 tỷ đô la Mỹ. CEO Mark Zuckerberg cũng đã cho biết thêm rằng trong những năm tới, công ty sẽ không còn được xem là công ty truyền thông xã hội mà là một doanh nghiệp tập trung vào Metaverse. Để hiện thực hóa kế hoạch này, Facebook đã thông báo kế hoạch tuyển dụng 10.000 lao động tại Liên minh châu Âu EU. Trong một thông báo, nhà đấu giá Sotheby's mới đây cũng đã cho biết con tem dán bằng keo đầu tiên trên thế giới sẽ được đem ra bán đấu giá và dự kiến thu về 8,25 triệu đô la Mỹ. Có niên đại từ năm 1840, vật phẩm này là một trong 3 con tem của Pennypack, mẫu tem bưu chính đầu tiên trên thế giới còn sót lại cho đến ngày nay. Nó thuộc về ông Alan Holyoake, một doanh nhân và triết học người Anh. Hai con tem còn lại hiện đang được trưng bày tại Bảo tàng Bưu điện Anh. Mẫu tem mang hình nữ hoàng Anh Victoria, giá mặt một penny, màu đen do Bưu điện Anh phát hành. Theo sự đề xuất của ông Roland Hughes, giáo viên dạy toán, nó được sử dụng liên tục trong 61 năm, cho đến năm 1901, mẫu tem này bị thu hồi khi nữ hoàng Tăng Hà. Theo kế hoạch, con tem thư đầu tiên trên thế giới sẽ được đem ra bán đấu giá tại London, Anh vào ngày 7 tháng 12 tới. Ước tính vật phẩm này sẽ thu về khoảng 6 triệu bảng Anh, tương đương 8,25 triệu đô la Mỹ. Người hâm mộ Hàn Quốc của loạt phim ăn khách toàn cầu Squid Game đã đổ xô đến một công viên ở Seoul vào hôm thứ Ba, 26 tháng 10, sau khi một bức tượng của một con búp bê đầy ám ảnh trong phim xuất hiện tại đây. Tại công viên Olympic Seoul, búp bê Jung-hee, dựa trên nguyên bản là nhân vật trong series phim nổi đình đám Squid Game, đã thu hút được sự chú ý lớn của người dân. Ban quản lý công viên dự định trưng bày búp bê này cho đến ngày 21 tháng 11. Tôi thực sự muốn biết cảm giác khi tham gia trò chơi. Khi nhìn thấy con búp bê và bản nhạc đầy ám ảnh này vang lên, chúng tôi cảm thấy giống như đang chơi trò chơi thực sự vậy. Rất thú vị.
Theo Netflix, Squid Game đã được 142 triệu lượt theo dõi kể từ khi ra mắt vào ngày 17 tháng 9, giúp Netflix có thêm 4,38 triệu người đăng ký mới. Last Night in Soho, một bộ phim kinh dị tâm lý đáng chú ý của thế giới, mới đây đã tổ chức buổi ra mắt phim tại Mỹ. Xuất hiện tại sự kiện này, nữ chính Anya Taylor-Joy đã xuất hiện nổi bật trong chiếc váy khoét sâu phần ngực màu vàng đồng. Nữ diễn viên người Argentina gốc Anh Anya Taylor-Joy trước giờ ít được biết đến, nhưng sau khi tham gia bộ phim Last Night in Soho, cô đã nổi tiếng như một ngôi sao trẻ nổi bật của Hollywood. Taylor-Joy là tâm điểm chú ý của các nhiếp ảnh gia tại buổi ra mắt bộ phim, nơi cô tỏa sáng trong chiếc váy dài chấm gót bằng vàng. Tại buổi ra mắt phim Last Night in Soho ở Los Angeles, Mỹ, khi được hỏi liệu cô đã quen với sự nổi tiếng của mình chưa, nữ diễn viên trả lời: "Đó là một cuộc hành trình tôi đang cố gắng trên từng bước chân một cách duyên dáng nhất có thể và với lòng biết ơn nhiều nhất có thể. Tôi hoàn toàn trung thực với bất cứ điều gì có vẻ như điên rồ mà tôi đã làm. Tôi chỉ đang làm việc và mong chờ Giáng sinh sẽ cho tôi một chút thời gian nhìn lại một năm qua như thế nào." Trong Last Night in Soho, Taylor-Joy vào vai Sandy, một ca sĩ đầy tham vọng vào những năm 1960, bị những người đàn ông xung quanh lợi dụng và cuối cùng bị giết. Nữ diễn viên Taylor-Joy chia sẻ rằng một trong những điều tự hào nhất trong bộ phim là mức độ thực tế. Tất cả đã thực hiện rất nhiều thủ thuật với máy ảnh và gương, và đó là một phần thu hút cô vào vai diễn. Last Night in Soho sẽ ra rạp ở Mỹ vào ngày 29 tháng 10 tới. Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại FBNC Thế giới hôm nay. Quang Huy cảm ơn tất cả quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.